Với những số liệu vừa rồi thì anh đánh giá và nhận định như thế nào về tiềm năng phát triển của nhà Khang Điền trong tương lai? Một doanh nghiệp bất động sản theo gọi là từ hai góc. Góc thứ nhất là năng lực triển khai dự án và sinh lời từ dự án. Thì như tôi đã nói là cái biên lợi gộp của Khang Điền ở ngưỡng cao trong các công ty bất động sản, và những cái dự án công ty triển khai hiện giờ có bề dày lịch sử thì đều là những cái dự án mà có vòng quay hàng nhanh. Ở đây hầu hết là các dự án thấp tầng. Chào đón quý vị đã quay trở lại với chương trình Chứng khoán Không Ngán. Quý vị thân mến, trong số trước thì anh Thành đã phân tích công ty bất động sản Phát Đạt, và ngày hôm nay thì Huyền biết rằng là anh Thành cũng sẽ đem đến một mã thuộc ngành bất động sản, đúng không anh? Và đó là mã nào? Lý do vì sao anh lại quyết định chọn mã này để gửi tới quý vị khán giả? Hiện tại thì chúng ta đang đi theo một cái flow là phân tích hết các cái mã trong VN30 series. Trong VN30 thì có rất nhiều mã mà thuộc về ngành ngân hàng là một, mà anh Việt Anh đã liên tục phân tích thời gian gần đây. Và thứ hai là nhóm các cái doanh nghiệp bất động sản, cũng là chỉ một nhóm mà có số lượng tỷ trọng lớn trong VN30. Và Khang Điền thì hiện tại là một trong những doanh nghiệp mà gọi là có thâm niên ở trong VN30 Group, nên đây cũng là một mã có nhiều điểm hay và chúng ta có thể đi qua các điểm chính ngày hôm nay. Vâng, công ty bất động sản nhà Khang Điền với mã KDH, đúng không anh? Và như thường lệ thì có lẽ xin mời anh Thành cùng điểm lại chặng đường lịch sử hình thành và phát triển của nhà Khang Điền cho quý vị khán giả được hiểu rõ hơn ạ. Nhà Khang Điền thì là một công ty mà họ đã thành lập được 20 năm rồi, và như tôi nói là họ có thâm niên trong VN30, bởi vì là gần như là gọi là hầu hết các thời điểm tôi check VN30 thì đều thấy họ ở trong đó. Họ niêm yết lần đầu tiên là năm 2010. Hồi đấy thì vốn điều lệ của họ khá nhỏ, đâu đấy loanh quanh khoảng hơn 400 tỷ. Đến thời điểm hiện tại là hơn 6.000 tỷ. Nhìn chung thì Khang Điền có một cái tốc độ tăng vốn điều lệ tôi thấy là nhanh. Năm 2015 thì họ tăng vốn điều lệ đã lên đến 1.800 tỷ. Và họ thâu tóm cổ phần Khang Phúc, và sau đấy thì họ có một cái quỹ đất tăng trưởng, quỹ đất ở khu Nam thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta biết là đến năm 2017, 2018 là cái số đất ở khu Nam và khu Đông của thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu. Ngoài ra thì đến hiện tại, tức là giai đoạn 2020-2021 thì họ bắt đầu triển khai những cái dự án lớn hơn, định hình được cái thế mạnh của họ ở trong việc triển khai những cái khu dân cư như là khu Lovera Vista hay là khu Verosa. Có lẽ là một trong những cái yếu tố mà cũng đáng ghi nhận ở Khang Điền là cái độ gắn kết của ban lãnh đạo. Như chúng ta có thể thấy ở đây là chủ tịch hội đồng quản trị của Khang Điền hiện tại là bà Mai Trần Thanh Trang, thì cũng là người đã đi với công ty từ những năm đầu tiên thành lập. Chủ tịch hội đồng quản trị của công ty hiện tại thì đã đều trải qua rất nhiều vị trí ở trong công ty, và cũng thể hiện được là đây sẽ là một người mà nắm bắt được nhiều cái mô hình hoạt động và hiểu được cái cấu trúc công ty rõ nhất. Với những gì anh Thành chia sẻ thì cũng có thể nhận thấy rằng nhà Khang Điền là một công ty có tuổi đời khá là lâu rồi và cũng có uy tín tại thị trường bất động sản khu vực phía Nam, đúng không anh? Đối với chương trình trước với mã PDR thì chúng ta nhận thấy rằng đây cũng là một công ty bất động sản có tốc độ phát triển rất là nhanh và rất nhiều những dự án khu vực thành phố Hồ Chí Minh cũng như là các tỉnh thành lân cận. Vậy còn với nhà Khang Điền thì sao thưa? Nếu mà xét số lượng dự án thì ở trong thành phố Hồ Chí Minh thì Khang Điền hơn hẳn so với lại Phát Đạt. Xét về thời gian thành lập thì Khang Điền cũng thành lập lâu hơn. Nhưng mà xét về tốc độ phát triển trong những năm gần đây thì đúng là Khang Điền chưa bằng Phát Đạt. Tuy nhiên thì nếu mà xét về sức bền thì từ năm 2010 đến hiện tại thì Khang Điền thể hiện một cái sức bền vượt trội so với hầu hết các doanh nghiệp bất động sản trên ngành. Tất nhiên là không kể đến những doanh nghiệp gạo cội như là Vingroup hay là Novaland. Bởi vì là chúng ta có thể thấy là công ty duy trì được một cái độ tăng trưởng cả về lợi nhuận, cả về tài sản, cả về vốn chủ sở hữu là bền bỉ qua 10 năm. Và tôi nghĩ là có ở một cái thị trường bất động sản như thành phố Hồ Chí Minh mà công ty có một cái quỹ đất tốt đến mức mà duy trì được cái tốc độ tăng trưởng liên tục trong 10 năm như vậy thì không hề đơn giản chỗ này. Vâng, đối với một công ty có lịch sử phát triển lâu đời như nhà Khang Điền thì chắc chắn là công ty này sẽ có rất nhiều những thành viên hội đồng quản trị và cổ đông và đã gắn kết với công ty từ rất lâu, đúng không? Chính xác. Bên cạnh những cái lãnh đạo công ty, ban lãnh đạo và những cái bên liên quan như là công ty trách nhiệm đầu tư Tiên Lộc hay là Ganma, thì công ty có một cái lượng cổ đông ngoại khá là gọi là
đông và rộng khắp, rất nhiều thành phần bao gồm các cái quỹ đầu tư, hay là thậm chí bây giờ cả danh mục ETF cũng đã bao gồm có ra Khang Điền ở trong danh mục của họ. Ở đây chúng ta có một cái bảng số liệu có thể thấy là Việt Nam Enterprise Limited hay là Ventures Limited. Vâng, tôi nhận thấy rằng là đối với Khang Điền thì tỷ lệ sở hữu của nước ngoài cũng tương đối cao. Liệu rằng đây có phải là một yếu tố khiến cho doanh thu và lợi nhuận của họ luôn duy trì mức tốt không ạ? Thực sự là nguồn vốn ngoại cũng là một nguồn tài chính dồi dào. Trong quá trình lịch sử Khang Điền chúng ta thấy rất nhiều đợt tăng vốn trải dài từ 2014, 2015 hay là tập trung vào 2017, 2018 thì công ty có phát hành riêng lẻ, có phát hành cho cán bộ nhân viên, hoặc là có trả cổ phiếu bằng và trả cổ tức bằng cổ phiếu. Những cái phương án tăng vốn như vậy giúp cho công ty có một nguồn lực tài chính dồi dào để thực hiện các cái dự án của mình. Trong cái thời kỳ đầu mới thành lập, mới niêm yết thì công ty chỉ thực hiện khoảng 2 dự án trong một giai đoạn, và cái quy mô dự án thì cũng không được như bây giờ. Như bây giờ công ty thực hiện một lúc cả một cái backlog đến khoảng 4 dự án, như là dự án Bình Tân hay Lovera Vista thì nó là những cái cụm khu dân cư gồm nhiều block cao tầng, thì nó cái quy mô đầu tư nó khác hẳn với những cái cụm khu dân cư mà thấp tầng hay nhà liền kề như bình thường. Nhìn chung thì nếu mà xét về quy mô, về doanh thu thì chúng ta cũng không lấy gì là bất ngờ, bởi vì là với một cái tốc độ tăng trưởng vốn như thế thì cái tốc độ tăng trưởng doanh thu nó phải đi song hành. Không, khi mà vốn điều lệ tăng đến 10 lần, hơn 10 lần, từ hơn 400 lên hơn 6.000 thì tốc độ doanh thu của công ty tăng trưởng cũng tương ứng lên. Ở đây chúng ta có một cái giai đoạn từ 2017 đến hiện tại thì doanh thu của công ty tăng trưởng lên gấp rưỡi, từ 3.000 tỷ lên 4.500 tỷ, và cái trong đấy thì biên lợi nhuận gộp của công ty thì lại tăng trưởng tốt hơn, tức là từ 559 tỷ mà lên đến 1.154 tỷ. Biên lợi nhuận gộp nó tăng từ 33,9 lên đến 43,3%. Điều này thì nó phản ánh qua hai yếu tố. Thứ nhất là năng lực xây dựng và triển khai dự án công ty tốt hơn. Các cái dự án có vòng đời ngắn hơn, bán được nhiều hơn, thương hiệu công ty cũng được hình thành tốt hơn, nên là giá sản phẩm nó cũng đi nhanh và được nhiều tiền. Nói chung là như thế. Một yếu tố khác nữa cũng là do cái sự khan hiếm về cái nguồn cung ứng bất động sản của Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ năm 2018. Bởi vì tính từ năm 2018 cái tốc độ các dự án mới được triển khai và cung hàng ra thì đã giảm. Đặc biệt là trong năm 2020 khi mà dịch Covid bùng phát thì cái tốc độ triển khai càng chậm hơn. Tính đến năm 2021 thì cái biên lợi nhuận này vẫn được duy trì. Tuy nhiên cái tốc độ ghi nhận doanh thu đã chậm lại một chút do dịch. Vậy còn về nợ và tài sản của Khang Điền thì sao? Liệu rằng Khang Điền có giống như những công ty bất động sản khác là cũng phát hành trái phiếu và cũng vay nợ nhiều không ra? Thực ra về bản chất thì Khang Điền là một công ty bất động sản, và bất kỳ công ty bất động sản nào thì họ đều phải tận dụng tất cả các nguồn tài chính có thể để triển khai dự án làm sao cho hiệu quả nhất, và Khang Điền cũng không ngoại lệ. Họ có dùng nợ, họ có dùng cả phát hành trái phiếu. Tuy nhiên thì nhìn về quy mô thì Khang Điền lại là công ty mà có cái con số và quy mô tài chính nó sáng sủa nhất. Ở đây chúng ta có thể thấy là cơ cấu tài sản. Ở đây thì nợ trên tổng tài sản nó hiện tại nó chỉ ở ngưỡng 38,1% thôi. Và ở trong con số này thì nếu mà xét kỹ ra, chúng ta loại bỏ các cái yếu tố bình thường, một công ty bình thường như các khoản phải trả hay là khách hàng trả trước, và chỉ xét đến nợ ngắn hạn và nợ dài hạn thì con số nó chỉ còn đâu đấy khoảng 2.400 tỷ trên tổng tài sản là 14.000 tỷ, tức là nó chỉ được khoảng 17-18%. Ngoài ra thì chúng ta có thể thấy là bên cạnh khoản vay ngân hàng, công ty cũng sử dụng trái phiếu. Ở đây là tổng con số được khoảng 300 tỷ để huy động vốn để đầu tư các dự án bất động sản. Thì 300 tỷ so với lại cái tổng tài sản 14.000 tỷ, so với lại cái mức tổng tồn kho đến hơn 7.000 tỷ thì nó là con số quá nhỏ, và đây là công ty tận dụng cái nguồn tài chính bên ngoài để triển khai dự án thôi. Vâng, xin cảm ơn anh Thành về những chia sẻ rất chi tiết cụ thể về tình hình tài chính của nhà Khang Điền. Đối với nhà Khang Điền thì so với các doanh nghiệp bất động sản khác trên thị trường thì công ty này có điểm gì khác biệt hay là vượt trội hơn không thưa? Nói chung thì ở đây chúng ta có một cái bảng số liệu để có thể so sánh những cái nhìn cơ bản nhất về một doanh nghiệp. Thực ra là một doanh nghiệp bất động sản thì phải nhìn một cái quá trình phát triển nó rất là dài, trải qua từng dự án một, đánh giá cái hiệu quả của từng dự án một thì mới nhìn ra được. Tuy nhiên ở đây thì chúng ta có thể thấy là qua
những cái con số cơ bản đây chúng ta thấy là Khang Điền là một doanh nghiệp mà có nợ ít, những cái hệ số thanh toán của họ đều ngưỡng tốt, ở mức top 1 so với các doanh nghiệp khác, thì cũng ở ngưỡng gọi là đáng ngưỡng mộ. Tức là như chúng ta nhìn vừa rồi là con số là 43% cho năm ngoái, còn cho nửa đầu năm nay thì nó đang loanh quanh ở ngưỡng 31%, thì nó cũng là một con số mà hấp dẫn. Tuy nhiên thì do cái quá trình tăng vốn liên tục của công ty trong cái giai đoạn 10 năm vừa qua, tăng một lúc từ, như tôi đã nói, là từ 400 lên đến hơn 6.000 tỷ, nên là cái tốc độ tăng của cái EPS, tức là earning per share, thì nó không có nhiều điểm đáng chú ý. Tức là earning per share của công ty trong 10 năm vừa qua thì vẫn duy trì ở cái ngưỡng quanh 2.000 đồng trên một cổ phiếu. Với những số liệu vừa rồi thì anh đánh giá và nhận định như thế nào về tiềm năng phát triển của nhà Khang Điền trong tương lai? Chúng ta có thể đánh giá theo một doanh nghiệp bất động sản theo từ hai góc. Góc thứ nhất là năng lực triển khai dự án và sinh lời từ dự án. Thì như tôi đã nói là cái biên lãi gộp của Khang Điền ở ngưỡng cao trong các công ty bất động sản, và những cái dự án công ty triển khai trước giờ có bề dày lịch sử thì đều là những cái dự án mà có vòng quay hàng nhanh. Đây hầu hết là các dự án thấp tầng và các khu dân cư mà trong nội đô thành phố Hồ Chí Minh. Vì thế là tốc độ vòng quay hàng và tốc độ bán hàng của công ty thì luôn ở mức cao. Vì thế nên là nếu mà một công ty có một cái backlog dự án mà ở ngưỡng hấp dẫn, tức là ở ngưỡng có đủ để triển khai trong một thời gian dài, thì cái doanh thu và lợi nhuận và cả cái tăng trưởng công ty sẽ đều được duy trì. Ở đây chúng ta có thể nhìn từ cái dữ liệu chúng tôi thu thập được về cái backlog dự án của công ty trong giai đoạn 2021 đến 2023, và từ 2023 trở đi thì chúng ta có thể thấy là sắp tới thì trong năm nay 2021 thì công ty sẽ ghi nhận doanh thu từ hai dự án là Lovera Vista và Amena. Đến 2022 thì công ty tiếp tục triển khai Clarita và dự án Bình Tân, và hai dự án này thì cũng có cái điểm tương đồng với hai dự án 2021, tức là tập trung vào cả chung cư và cả thấp tầng nữa. Và với cái vị trí của cái cụm 4 dự án này thì cái tính thanh khoản của những cái sản phẩm thì tôi nghĩ là rất cao so với lại những cái dự án mà triển khai của các đơn vị bạn triển khai ở những cái khu vực mà bị ảnh hưởng bởi dịch Covid, như là khu du lịch hay là khu nghỉ dưỡng. Đến năm 2023 thì chúng ta có một cái số cái dự án mà công ty đang triển khai về mặt pháp lý và thiết kế, như là khu dân cư 11A, còn gọi là Corona City, khu dân cư Phong Phú, hay là khu đô thị Tân Tạo và khu công nghiệp Lê Minh Xuân mở rộng, là theo kế hoạch thì mở rộng thêm khoảng 109 ha nữa. Thì hiện nay tình hình khan hiếm đất bất động sản công nghiệp ở trong nội đô thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta đều hiểu là nó đang ở mức căng thẳng. Vì thế nên là cái tính thanh khoản của cái dự án khu công nghiệp Lê Minh Xuân mở rộng này thì chúng ta có thể yên tâm là công ty sẽ có một cái nguồn tiền dồi dào bắt đầu từ thời điểm này. Tuy nhiên thì chúng ta cũng có thể khẳng định là cái lượng dự án lớn như thế này nên hiển nhiên là giá của Khang Điền hiện tại, giá cổ phiếu hiện tại đã phản ánh cái kỳ vọng vào cái lượng lớn của cái dự án, dòng tiền từ dự án trong tương lai rồi. Nên nếu muốn quyết định đầu tư vào Khang Điền, chúng ta cần theo dõi thêm nữa. Cảm ơn anh Thành về những chia sẻ rất cụ thể về nhà Khang Điền, một mã thuộc ngành bất động sản trong chương trình ngày hôm nay. Và quý vị thân mến, để theo dõi thêm nhiều những mã tiềm năng khác trong Rủi VN30 thì quý vị hãy thường xuyên theo dõi chương trình Chứng khoán Không Ngán và đừng ngại để lại những bình luận và nhận định của quý vị về tiềm năng của các mã này cùng với chúng tôi. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những số tiếp theo.